Huyền Một Ký, quyển 3, tập 19, chuyển nghiệp thuật và rượu nước mắt hoa lê. Lại nói về trận chiến lần trước vừa khép lại. Phe ta tuy là giành chiến thắng oanh liệt đấy, nhưng mà chư vị thiên binh thiên tướng lại phải chịu vô vàn thống khổ. Quý vị biết vì sao không? Tất cả là do tên quân sư cộng công của Sivu quá đổi thâm độc. Hắn ta lén lút chế tạo ra những thanh kiếm có ngạnh sắc lởm chởm. Cứ thử tưởng tượng xem, vũ khí như vậy chém vào người thì trầy da tróc thịt, vết thương sâu hoắm. Cảnh tượng trong doanh trại lúc này toàn là tiếng kêu la vang vọng, nhìn những chiến binh quằn quại trên giường bệnh, quả thật khiến người ta không khỏi xót xa. Thương vong thê thảm là thế, nên ngay khi trận chiến tàn, Bình Nam nguyên soái Giao Chân lập tức gọi Hi Hòa đi lấy linh dược chữa trị. Nào ngờ, lúc mở nắp bình ra thì linh dược bên trong đã cạn sạch nhẵn. Hi Hòa mang vẻ mặt nặng trĩu quay lại bẩm báo. Giao Chân nghe xong thì thầm nghĩ, lúc rời đi mình đã mang toàn bộ linh dược của Ngọc Kinh Sơn theo rồi, nếu ở đây đã hết, thì đi tìm khắp 4 châu cũng vô phương. Nàng liền cấp tốc hạ lệnh cho Thanh Loan, Hi Hòa cùng các tiên nữ núi Côn Luân đến Nam Châu hái thảo dược giảm đau. Nhưng ngặt một ngỗi, Nam Châu bao năm chìm trong binh đao loạn lạc, cỏ cây bầm dập, làm gì còn sót lại chút thảo dược nào nữa. Cả một bầu không khí bế tắc bủa vây lấy vị nguyên soái trẻ. Quý vị thử đặt mình vào vị trí đó xem, nhìn các tướng sĩ đang quằn quại đau đớn, mà linh dược thì cạn, thảo dược cũng không còn, rốt cuộc phải làm sao đây? Giao Chân lúc này phiền muộn vô cùng, đôi mày chau chặt, cứ đứng lặng giữa doanh trại. Thấy người thương âu sầu như thế, Phong Tiềm vội bước tới, dùng đủ lời lẽ ôm tồn nhẹ nhàng khuyên nhủ. Thế nhưng mà tâm trí Giao Chân giờ đây chỉ toàn là hình ảnh binh sĩ bị thương, nàng nào có tâm trạng mà nghe lọt tai lời nào cơ chứ? Giữa lúc bực dọc dâng trào, Giao Chân liếc ngay thấy bầu rượu lủng lẳng bên hông Phong Tiềm. Chẳng nói chẳng rằng, nàng giật phát lấy, ngửa cổ tu ừng ực liền 2 hơi thật lớn, rồi quệt miệng trả lại bầu rượu. Phong Tiềm ngạc nhiên lắm, bật cười hỏi, sao nay lại chỉ uống 2 hơi, bình thường là phải uống cho thỏa thích cơ mà. Giao Chân mới nhăn mặt phàn nàn rằng, rượu của huynh khó uống lắm, nhạt nhẽo vô vị như nước lã vậy, chả khác gì thứ rượu sư phụ nàng nấu. Phong Tiềm nghe vậy lại cười xòa, bảo đây là rượu chàng tiện tay mang từ Ngọc Kinh Sơn, chê thì chê, nhưng đâu đến nổi tệ. À, nhắc đến chữ tệ, Giao Chân bỗng bật cười. Nàng liếc xéo Phong Tiềm một cái tinh nghịch rồi hỏi, huynh đã bao giờ uống rượu Lê Hoa Lệ ở Côn Luân Sơn chưa? Lê Hoa Lệ, cái tên vừa cất lên đã thấy bầu không khí bỗng chốc trở nên đầy thi vị. Phong Tiềm tò mò bảo rằng mình mới chỉ nghe đồn đại thôi, nghe nói đó là thứ rượu thần kỳ được nấu bằng nước mắt. Nghe vậy, ánh mắt Giao Chân mông lung nhớ về chốn cũ, giọng kẻ ngân nga trầm bổng. Đúng vậy, rượu này á, trước tiên phải dùng hoa lê để chưng cất, rồi đem chôn dưới gốc cây lê hàng ngàn vẹn năm. Trung lâu như thế, chỉ để đợi một giọt nước mắt rơi xuống. Nếu một người hữu duyên đi ngang qua, vừa vặn rơi một giọt nước mắt vào bình rượu, thì khi đó, lê hoa lệ mới thực sự hoàn thành. Và đặc biệt là, giọt nước mắt ấy, nếu chứa đựng cảm xúc càng hỗn độn, càng phức tạp, càng thống khổ khôn cùng, thì hương vị rượu lại càng trở nên tuyệt hảo. Chà, nghe xong Phong Tiềm mới tấm tắc khen cô Luân Sơn đúng là lùng rất của những điều lãng mạn thi vị. Chàng hăng hái hứa hẹn rằng ngày nào đó cũng sẽ tự tay nấu một bình, đem chôn dưới gốc cây lê ở nước Côn Luân để chờ người hữu duyên nhỏ nước mắt vào. Thấy dáng vẻ say sưa đó, Giao Chân bật cười trêu đùa. Này, mùi đã chôn sẵn một bình từ lâu rồi đó, đợi ngày nào huynh rơi nước mắt thì mùi sẽ tặng huynh. Phong Tiềm đứng phía sau, khẽ liếc nhìn sườn mặt tươi tắn của nàng, dịu dàng đáp. Được, ta đợi muội. Thế nhưng, giữa lúc không khí đang vô cùng lãng mạn ấy, thì Thanh Loan hớt hải chạy tới, ghé sát tai Giao Chân thì thầm một chuyện cấp bách. Nghe xong, Giao Chân đứng phắt dậy, vội vàng chào Phong Tiềm rồi đi thẳng, cất bước thoăn thoắt. Phong Tiềm ngơ ngác chưa kịp hỏi han gì, bóng nàng đã xa dần. Tò mò quá, chàng bèn lặng lẽ đi bám theo. Tới một góc vắng, Phong Tiềm nhìn thấy một tiểu sinh áo lam đang đứng đợi sẵn. Nhìn kỹ lại thì, ồ, hóa ra là tiểu tướng A Trạch đến từ Tử Vân Sơn. Anh chàng này vừa thấy Giao Chân đã nhoẻn miệng cười hiền lành, quên luôn cả việc thi lễ với nguyên soái. Đào Chân vốn tính sảng khoái, vội gạt đi mấy chuyện lễ nghĩa rườm rà, giục A Trạch nói ngay vào chuyện chính. A Trạch sực tỉnh, lập tức chắp tay mời nàng theo mình đến một nơi tĩnh mịch. Nói rồi, cậu ta cưỡi mây vút đi, Đào Chân cũng sát nút theo sau. Nhìn cái cách thanh niên áo lam này vút lên lao xuống giữa hư không tự do như ý, kỹ năng vô cùng điêu luyện, Đào Chân trong lòng không khỏi kinh ngạc. Quý vị đoán xem, giữa lúc nước sôi lửa bỏng thế này, A Trạch đang đưa nàng đi đâu đây? Đào Chân còn một miệng khen khinh công của cậu ta chẳng tồi, làm A Trạch giật mình, vội thu bớt 3 phần công lực lại để giấu tài. Hóa ra,
A Trạch đưa nàng vào một sân đồng âm u, vắng lặng. Đứng giữa bóng tối trầm mặc, cậu ta nghiêm nghị tiết lộ một bí mật. Đó là một bộ thuật pháp mật truyền có tên là chuyển nghiệp thuật. Thuật này kỳ diệu ở chỗ, chẳng cần dùng đến đan dược, mà có thể hút lấy thống khổ, thương tích của người khác chuyển thẳng sang cơ thể mình, lấy thân mình chịu thay cho họ. A Trạch cẩn thận dặn dò từng lời, thuật pháp này tuyệt đối không truyền cho người ngoài, nhưng vì tình thế quá cấp bách, nên sau khi chiến sự kết thúc, ngài phải quên nói đi, coi như tôi chưa từng nói gì nhé. Dầu Trần tất nhiên là lập tức đồng ý. Vậy là ngay giữa sơn động vắng lặng, A Trạch tận tâm truyền dạy chuyển nghiệp thuật cho nàng. Dao Chân chuyên tâm rèn luyện đến mức mồ hôi túa ra ướt đẫm hai bên má. Thấy vậy, A Trạch ân cần bảo nàng ngồi nghỉ một lát để công lực dần dung hợp. Hai người ngồi trên bãi cỏ, và rồi một khoảng lặng gượng gạo bất ngờ bao trùm. A Trạch chẳng nói năng gì, chỉ lặng lẽ cúi đầu, khóe môi khẽ cong lên mang theo chút vui vẻ xen lẫn bối rối. Dao Chân thì cảm thấy bức bối quá, muốn tìm cớ gì đã nói để xua tan cái sự im lặng ngại ngùng này. Nặng mãi mới ra được một câu, Dao Chân bảo rằng nếu biết môn thuật pháp này sớm hơn thì có lẽ đã cứu được bao nhiêu sinh linh rồi. Nàng cứ ngỡ nói thế là xong chuyện. Ai dè A Trạch ngẩng đầu lên, ánh mắt bỗng chốc trở nên cực kỳ nghiêm túc. Cậu ấy hỏi, núi Côn Luân của ngài có rất nhiều sinh linh bị trúng thuốc sao? Dao Chân nghe xong thì thầm than trong lòng, lỗ mồm rồi, đành lấp liếm kể về cái lần bị quái thú Hồng Sơ phun lửa, làm nhiều sinh linh bị vạ lây. Nào ngờ A Trạch lại gằn hỏi tiếp, vậy ngài có bị thương không? Đến đây thì thật sự là mặt nguyên soái của chúng ta đỏ bừng lên rồi. Nàng nghĩ bụng, hồi đó suýt chút nữa là bị con Hồng Sơ nó thiêu rụi. Đường đường là nguyên soái mà kể ra thì mất mặt chết đi được. Nàng đành ấp úng gãi đầu gãi tay. Nói thế nào nhỉ? Ta thì sợ nhất là lửa. Những sinh linh ở Côn Lương Sơn chúng ta đều sợ lửa. Thấy dáng vẻ bối rối đến tột cùng của nàng, A Trạch tinh ý hiểu ngay. Cậu ta không hỏi nữa, lại lẳng lặng cúi đầu, khóe môi hiện lên một nụ cười thấu hiểu. Vừa bị mất mặt xong, Dao Chân vội hắng giọng để lấy lại chút uy nghiêm của nguyên soái. Nàng bèn quay sang hỏi han chuyện chinh chiến của A Trạch. A Trạch thì ấp a ấp úng, trả lời bâng quơ vài câu. Nhìn cậu tiểu tướng gầy gò, mặt mày thanh tú mà ra trận chưa thắng lấy một lần, Dao Chân bèn vỗ vai an ủi vụng về. Không sao đâu, thắng bại là chuyện thường tình của nhà binh, cứ cố gắng hết sức là được. Dù lời lẽ thô mộc, nhưng chẳng hề có lấy nửa điểm chê bai. A Trạch nghe xong thì lòng trào dâng một tia ấm áp lạ thường. Cậu không nói gì thêm, chỉ cúi đầu mỉm cười đầy mãn nguyện. Sau khi luyện thành thục, hai người cưỡi mây về lại doanh trại. Vừa về tới nơi, Dao Chân lập tức dùng chuyển nghiệp thuật để chữa cho binh sĩ. Quý vị biết không, hiệu quả phải nói là vô cùng kỳ diệu, còn linh nghiệm hơn cả linh dược Ngọc Kinh Sơn. Vết thương của binh sĩ cứ thế hồi phục được đến 8 phần, tiếng rền la oán thán trong các lều bạt dần tan biến. Nói thật nhé, nếu để A Trạch đích thân ra tay thì đảm bảo khỏi hẳn 10 phần, nhưng vì giữ bí mật thuật pháp, Dao Chân quyết định tự mình gánh vác việc này. Mọi việc êm xuôi đâu vào đấy, thì Phong Tiềm bước tới, hỏi xem chiều nay nàng đã đi đâu. Dao Chân nghĩ thầm, chuyện này tuyệt đối không thể tiết lộ, bèn nói dối tỉnh bơ rằng mình vừa đi tìm được một phương thuốc tiên mới vô cùng linh nghiệm. Nàng cứ đinh ninh là giấu được, nhưng nàng đâu có biết, ngay từ buổi chiều, Phong Tiềm đã đứng từ xa, rành rành nhìn thấy nàng cùng A Trạch sánh vai cưỡi mây vút đi. Nghe người thương nói dối trước mặt mình, Phong Tiềm không hề bóc mẽ. Chàng im lặng không gặng hỏi nửa lời, nhưng trong cõi lòng thì phong ba bão táp đang cuộn trào. Một cơn ghen tuông câm lặng, một nỗi bực dọc vô hình len lỏi. Chàng ôm mối tương tư này bao lâu nay mà chẳng rõ người ta có đối hòa gì tới mình không. Lòng rối bời trong mối, Phong Tiềm chỉ biết lặng lẽ quay bước ra ngoài, mượn ánh trăng sáng và chén rượu cay để giải sầu. Đêm khuya vắng lặng, sương lạnh dần buông. Phong Tiềm ngà ngà say, ánh mắt u buồn nhìn hình bóng vỡ vụn của vầng trăng dưới nước. Chút hơi men làm dâng trào niềm xót xa, chàng cất giọng ngâm nga, tiếng hát mang theo nỗi buồn miên man của kẻ tình si thế này. Trăng thanh vằng vặc chiếu, gió mát thổi hiu hiu, vầng sáng êm như nước, khó gột mối tình si. Người nỡ phụ ta tấm tình nồng, để đêm trường lạnh lẽo thê lương. Trùng hợp thay, đúng lúc ấy, Đa Bảo, vì đại đệ tử của Tử Vân Sơn, lại đang dạo bước ngang qua. Thấy Phong Tiềm ngâm thơ mạn hứng dưới trăng, Đa Bảo liền chớp lấy thời cơ, sấn tới bắt chuyện luôn. Hắn ta tuôn ra một tràng tân bốc tài phong lưu của Phong Tiềm. Tiềm ngước đôi mắt chánh choáng hơi men lên, nhận ra người quen, mà bản thân đang sầu não chẳng có bàn tâm giao, nên liền hào phóng mời Đa Bảo ngồi xuống cùng nâng chén giải bày tâm sự.
Trong khi Phong Tiềm đang say sưa mượn rượu giải sầu, thì ở một góc khuất nơi lều trại của Nguyên Soái, Giao Chân sau một ngày dài mệt mỏi đã chìm sâu vào giấc ngủ. Nhưng nàng không hề hay biết, cứ vào cái thời khắc tĩnh lặng nhất của đêm đen, bóng dáng gầy gò của A Trạch lại lặng lẽ tiến vào. Cậu ấy vận chuyển nghiệp thuật, âm thầm hút cạn những đớn đau, mệt nhọc trên cơ thể Giao Chân sang chính mình. Để rồi khi bình minh chưa rạng, lúc bước ra khỏi lều, toàn thân cậu tiểu tướng ấy loang lổ những vết máu đỏ thẫm. Cậu ấy cứ âm thầm gánh chịu như thế. Nhưng mà đêm nay lại không giống mọi đêm. Vừa cắn răng lê từng bước chân nặng trĩu vì đau đớn ra khỏi doanh trại, A Trạch bỗng khựng lại, ánh mắt cậu trở nên sắc lẹm. Giữa màn sương lạnh buốt, một cảm giác nhạy bén mách bảo cậu rằng có một hơi thở cực kỳ dị thường, một luồng ác khí nguy hiểm đang rình rập ngay xung quanh đây. Rốt cuộc kẻ nào đang ẩn nấp trong bóng tối, mối nguy hiểm kinh hoàng nào đang trực chờ bủa vây lấy họ. Xin mời quý vị đón nghe kỳ tiếp theo của Huyền Mộc Ký. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Huyền Mộc Ký của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện, xin mời quý vị ghé thăm trang chánh kiến.org.